Xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong kênh YouTube của Feedy Việt Nam. Và trong video lần này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chế biến món cá rang muối sả. Ngay bây giờ, hãy cùng Feedy vào bếp để thực hiện các bạn nhé. Bước đầu tiên, các bạn đổ bột chiên giòn ra bát tô. Sau đó cho lần lượt 600g phi lê cá vào tầm bột. Bắc chảo lên bếp và chiên giòn. Các bạn nên cho lượng dầu của chúng ta ngập miếng cá, như vậy cá sẽ vàng giòn và đẹp mắt hơn. Và bây giờ cá của chúng ta đã vàng giòn và đạt yêu cầu rồi đó. Các bạn hãy vớt cá ra và để ráo bớt dầu các bạn nhé. Bước tiếp theo, các bạn cho 20g sả đã thái đốt, 10g tỏi, 10g hành khô đã bóc vỏ, 10g ớt tươi vào máy. Sau đó chúng ta xay nhuyễn. Công đoạn tiếp theo, các bạn hãy phi thơm hỗn hợp trên chảo dầu nóng. Các bạn đảo liên tục để không bị cháy nhé. Nêm vào đó 1/2 thìa canh muối, 1 thìa ớt bột, cuối cùng, chúng ta sẽ thêm cá vừa chiên và rang. Các bạn rang đều tay cho tới khi hỗn hợp gia vị đã quện đẫm trên từng miếng cá và dậy mùi thơm là được rồi đó. Vậy là món cá rang muối sả của chúng ta đã hoàn thành rồi. Các bạn bày món ăn này ra đĩa và thưởng thức ngay thôi nào. Đây là một món ăn khá là đơn giản và dễ làm, với hương vị thơm lừng, đậm đà sẽ là món ăn tuyệt ngon cho cả nhà cùng thưởng thức. Món ăn hấp dẫn quá phải không ạ? Các bạn có thể ăn kèm với cơm nóng đảm bảo ngon hết ý luôn. Nếu các bạn có yêu thích món cá rang muối sả thì đừng quên like và subscribe kênh YouTube của Feedy Việt Nam để cập nhật thêm nhiều công thức nấu ăn thú vị hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.